là một danh thắng thuộc quần thể di sản thiên nhiên và văn hóa thế giới Tràng An và nằm ngay cạnh khu danh thắng Tam Cốc Bích Động. Trong tiếng Hán Việt, Thung Nham có nghĩa là thung lũng có vách đá dựng đứng, hiểm trở, bao quanh, tạo bức tranh phong cảnh non nước vừa hùng vĩ vừa nên thơ. Đến Thung Nham là đến với vườn chim tự nhiên, với rừng nguyên sinh và các hang động, và với vườn hoa Thung Nham. Ở Thung Nham cũng có nhiều ngôi đền cổ, đặc biệt là đền Gối Đại, nơi thờ vị tướng nhà Đinh là Việt Thắng đại vương cùng với hai vị thần trấn trạch Hoa Lư tứ trấn là thần Cao Sơn và thần Quý Minh. Nào, ta cùng đến với vườn chim và vườn hoa Thung Nham.